Bạn có tin một cú ra tay nghĩa hiệp giữa đêm mưa Sài Gòn của cậu bé nhặt ve chai lại làm rung chuyển cả hệ thống quyền lực? Chỉ trong vài nhịp thở, phút giây cậu chắn thân cứu một phụ nữ bị côn đồ hành hung đã hé lộ chuỗi bằng chứng chấn động, kéo tất cả chúng ta vào cuộc rượt đuổi nghẹt thở giữa bóng đêm mưa, ngọn lửa tham tàn và phòng xử án rực sáng công lý. Từ viên gạch vỡ Inma X143 đến đoạn livestream nghìn mắt dõi, mỗi chi tiết là một mũi khoan xuyên qua bức tường dối trá khổng lồ. Hãy cùng kênh Nhịp Sống bước vào hành trình của Lê Minh Anh, cậu bé 13 tuổi biến điện thoại cũ thành vũ khí sự thật, của người luật sư mang vết bầm trở thành lưỡi gươm chính nghĩa, và của những trái tim nhỏ nhoi dám nhấn nút chia sẻ thổi bùng ánh sáng. Mưa gõ dồn dập lên mái tôn khu trọ nghèo ngập nước, tiếng kim loại chát chúa hòa lẫn hơi đất bốc lên ngai ngái. Lê Minh Anh lưng đeo bao tải, chân trần guốc nhựa, dạo bước xuyên qua con hẻm đá lối tắt mà lũ ve chai gọi bằng cái tên vừa ẩm mục vừa lẫm liệt ấy. Trời đã khuya, nhưng cậu bé 13 tuổi chưa dám về, vì bữa cơm chiều chỉ còn lại phần cháy khét đáy nồi và na em gái cậu vẫn chờ thuốc ho mua chịu ở hiệu dưới phố. Đèn đường chập chờn, hơi nước thành màn khói xám mờ, khiến mọi vật như được bọc lụa âm u. Minh Anh dừng lại dưới hiên tiệm tạp hóa đóng cửa, trút bao tải phế liệu, đếm nhanh mấy vỏ lon, một cục nhựa ABS nứt và tấm đồng mỏng gãy nhọn. Số tiền bán đống này ngày mai chắc chỉ đủ 2 gói mì. Nhưng cậu vẫn mỉm cười khi nhớ tới bức thư cha gửi ra từ trại, còn hãy giữ vững hy vọng, đừng để nghèo đói ăn mòn lòng dũng cảm. Bất chợt, tiếng phanh xe rít lên. Từ góc hẻm, ánh đèn pha quét qua, lộ rõ 3 gã đàn ông áo khoác đen, mặt mũi bặm trợn. Trước mũi giày của chúng quỳ một phụ nữ trẻ trong áo mưa mỏng, tóc dính bết, khuôn mặt tái xanh. Gã to nhất nắm cổ áo cô, giọng khan đặc hằn học. Mày dám nộp đơn kiện ông Hoàng, coi cái mạng mày được mấy ký? Cô run rẩy vẫn giữ chặt chiếc túi vải trước ngực, ngữ điệu đứt quãng. Tôi chỉ làm đúng pháp luật, các người không được. Câu nói nghẹt lại vì cú đấm giáng vào bụng. Cô gập đôi người ôm lấy vết đau, chiếc túi rơi xuống mặt đường loang nước. Khe hở khóa chặt ra, vài tờ giấy nhòe mực và một thanh USB bạc lăn ra ngoài. Minh Anh sững sờ, ruột gan cậu quặn lại. Ký ức đêm cha bị còng tay hiện lên đám người ấy cũng dùng bạo lực bịt miệng sự thật. Cậu nuốt khan, nhìn quanh, hẻm tối, nhà dân đóng kín, chẳng ai ra tay cứu. Nếu mình bỏ đi, liệu cô ấy có chết ở đây giống như cha từng tuyệt vọng sao? Sấm lóe lưng trời, soi rõ giọt nước mưa hòa máu chảy xuống khóe môi người phụ nữ. Quyết định cuộn thành một đốm lửa trong ngực, Minh Anh nắm chặt tấm đồng nhọn, bước ra khỏi mái hiên. Dừng lại, tiếng cậu vỡ to giữa đêm. 3 gã quay phắt, ngạc nhiên khi thấy thằng nhóc gầy gò, tóc ướt rủ xuống mắt nhưng ánh nhìn rực cháy. Gã cầm đầu nhếch mép. Còn nít thò đầu ra ăn đòn hả? Biến, đừng để tao dạy dỗ. Minh Anh run, nhưng không lùi. Tim cậu nện từng nhịp kinh hoàng, nhưng hình ảnh cha trong song sắt thôi thúc, công lý phải bắt đầu từ một người dám làm điều đúng. Cậu hít sâu, giơ tấm đồng. Nếu các anh đánh thêm, em sẽ la to, cả khu trọ sẽ đổ ra, công an tới thì đừng trách. Một giây ngạc nhiên, rồi tiếng cười khinh miệt. Gã thứ hai xông tới, vung tay tát. Cậu nghiêng đầu tránh, nhưng gót giày gã cầm đầu quét ngang. Ngực Minh Anh buốt nhói, cậu bật ngửa đập lưng xuống vũng nước. Vị sắt tanh ứa lên môi, mắt hoa đi, nhưng cậu vẫn cào bừa tấm đồng vào bắp chân kẻ tấn công. Hóa ra tấm kim loại cùn, chỉ xước ra nhưng đủ khiến gã chửi giống. Giữa khắc hỗn loạn, người phụ nữ quỳ cạnh chộp được thanh USB, giấu kín sau lưng. Tiếng còi xe máy vọng xa, một ngọn đèn pha nữa tràn tới, khiến bọn côn đồ cảnh giác. Gã cầm đầu phun nước bọt xuống đất, quát đồng bọn thu dọn rồi kéo nhau bỏ chạy, biến mất sau dãy nhà kho. Cả con hẻm chỉ còn tiếng mưa và hơi thở dồn dập. Minh Anh gượng đứng, da thịt rát bỏng. Người phụ nữ lảo đảo chống tay, nhìn cậu sững sờ. Em, tại sao liều lĩnh vậy? Giọng cô khàn, nhưng có thứ ấm áp quấn quanh cậu. Minh Anh chớp mắt, thấy mặt mình phản chiếu trong đôi mắt trũng quầng thâm kia một thằng bé vừa sợ vừa kiên cường. Vì em không muốn lại có thêm người vô tội chịu đòn. Cậu thở dốc, cô có sao không? Cô bật cười đau đớn. Có vài xương bầm, vẫn sống. Cảm ơn em, anh hùng hẻm đá. Câu bông đùa nhẹ bẫng giữa màn mưa. Minh Anh đỏ mặt, cúi nhặt túi vải đưa cô. Vài tờ giấy dính bẩn, cậu phủi bùn cẩn thận. Lúc luồn tay vào, cậu chạm phải bìa hồ sơ in dòng chữ báo cáo hiện trường tai nạn công trường Thanh Hà. Tiếng tim đập trong tai cậu chậm lại, ấy chính là nơi cha cậu làm thợ thép và bị quy tội đâm chết quản đốc. Cô lấy những giấy tờ này ở đâu?
Minh Anh hỏi, giọng líu lại. Người phụ nữ nhìn cậu, đôi mắt nâu ánh lên tia nhận biết. Cô mở khẩu trang thấm ướt, để lộ gò má xước dài. Tôi là Phạm Minh Lan, luật sư. Vụ án đó 5 năm trước tôi từng thực tập và tôi nghĩ cha em vô tội. Máu dồn lên thái dương cậu bé, cả thân thể run rẩy xen lẫn kinh ngạc và hy vọng. Minh Anh siết quai bao tải, đôi tay bám đầy dỉ nước mưa. Em là Minh Anh, con trai của Nguyễn Văn Dũng. Nếu cô tin cha em, xin hãy giúp em tìm bằng chứng. Đôi vai Minh Lan sụp xuống, như trút bỏ bí mật nặng nề. Cô khẽ gật, rồi loạng choạng. Dòng máu dưới cằm cô nhỏ giọt. Minh Anh kịp đỡ, cảm giác thân người cô lạnh băng trong tay. Ta đến trạm xá trước, em. Rồi mình nói chuyện. Cô vừa nói vừa nén đau. Cậu dứt khoát khom lưng, để cô vịn vai. Gió đêm quật tung áo mưa, nước quất vào hai thân hình siêu vẹo nhưng họ vẫn bước. Dưới ánh đèn vàng cuối hẻm, bóng cậu bé gầy và người phụ nữ khập khiễng nhập vào nhau thành một vệt kiên cường, kéo dài tới tận con phố sáng đèn phía trước. Phòng khám tư cuối con đường bê tông hằn vết lốp cũ. Bác sĩ trực ca nhìn hai kẻ ướt sũng thì cau mày, nhưng khi thấy vết thương bê bết, ông vội chỉ vào giường. Minh Lan ngồi xuống, áo mưa mỏng dính, thân run vì lạnh khi bác sĩ thấm thuốc đỏ. Minh Anh ngồi ghế nhựa, da chóc ở vai nhức nhối nhưng cậu cố nuốt tiếng rên. Bên ngoài cửa sổ, mưa thưa hạt dần, ánh đèn neon quấn hơi nước bạc nhạt. Minh Lan thoáng rùng mình, giọng nghèn nghẹn. Năm ấy tôi mới ra trường, làm trợ lý trong hãng luật Hưng Vượng, được phân xử lý hồ sơ kỹ thuật vụ cha em. Tôi phát hiện thời gian ghi trên biên bản khám nghiệm xác nạn nhân bị chỉnh sửa, nhưng sếp buộc tôi im. Tôi không dám cãi. Kể từ đó, tôi không ngủ yên. Cô đưa tay chạm túi áo khoác sờn. Minh Anh chậm rãi mở dây kéo, rút USB đưa cô. Thứ này quan trọng lắm phải không? Ánh mắt cô lấp lánh. Đây là bản sao camera gốc. Gã Hoàng Cá Chê mua chuộc người trong công ty bảo vệ để chèn đoạn cắt rồi thay vào clip. Tôi tìm được nhờ một nhân viên bảo trì. Thư khởi kiện tôi soạn sáng nay chưa kịp nộp tòa thì bị phục kích. Giọng cô nghẹn đặc, vỡ ra thành tiếng gắt tự trách. Minh Anh nhìn chằm chằm chiếc USB, tưởng tượng nội dung bên trong mấu chốt giải cứu cha cậu khỏi án chung thân. Bàn tay cậu run nhưng nắm chặt, như đang giữ sợi dây duy nhất có thể kéo gia đình mình khỏi vực. Cô cho em sao chép tệp nhé. Em có máy tính cũ ở quán net Hai Lúa, em sẽ cắt, phóng to, đăng lên mạng. Mọi người sẽ thấy. Minh Lan lắc đầu nhẹ. Phải đi từng bước chắc chắn. Chúng ta cần sao lưu, kiểm chứng tính toàn vẹn, rồi nộp cùng đơn tái thẩm. Em thông minh, nhưng chúng ta không thể để bọn họ kịp xóa dấu vết. Minh Anh cắn môi, nhớ lời cha dạy, kiên nhẫn là sức mạnh của thép. Cậu hít sâu, gật mạnh. Bác sĩ dán băng gạc xong, đưa cho họ 2 chai thuốc giảm đau. Minh Anh trả tiền bằng đống xu lẻ, lòng thầm tính khoản thuốc ho của Na ngày mai sẽ thiếu. Rời phòng khám, đường vắng lặng, chỉ còn ánh trụ đèn phản chiếu vũng nước loang. Minh Lan khoác chiếc áo khoác vừa sấy khô qua loa lên vai Minh Anh. Họ sải bước trong hơi ẩm rêu phong. Cha em thế nào trong trại? Cô hỏi, giọng khẽ. Bà vẫn viết thư động viên, dạy em sửa đồ điện, sửa xe đạp. Ổ khóa nhà trọ hỏng, em thay lẫy nhíp như ba chỉ. Cậu cười mỏng ba bảo, dù ở đâu cũng phải giữ tay nghề và cái tâm thẳng. Minh Lan siết quai túi, tim thắt lại. Cô nhớ đêm điều dưỡng trại giam gọi tới hãng luật hỏi hỗ trợ tái thẩm, nhưng bị sếp bỏ ngoài tai. Nỗi hổ thẹn khiến cô tự hứa phải chuộc lại lỗi lầm, và đứa trẻ trước mặt đứa trẻ máu ướt vai áo là tia sáng cho lời hứa ấy. Bỗng đèn pha ô tô bật lên từ cuối đường. Một chiếc xe bán tải đen tiến chậm, kính đen ướt đẫm. Minh Lan khựng lại, mặt tái. Là người của Hoàng. Họ quay lại. Minh Anh đảo mắt, kẹp tay cô kéo vào con hẻm bên phải. Gió lạnh tạt quần bụi giấy và mùi cống. Cậu vượt qua thùng xốp, đẩy cánh cửa gỗ nhỏ phía sau tiệm sửa radio. Bên trong là kho chứa cũ, bừa bộn linh kiện. Cậu đóng cửa, nghiêng tai nghe. Tiếng máy xe gầm thấp dừng ngoài phố, cửa sập, bước chân ập đến. Minh Lan thở gấp. Minh Anh áp ngón tay lên môi cô, ánh đèn lọt qua khe gỗ in vệt sáng trên sàn bẩn. Cậu khom người kéo 2 thùng bo mạch, khẽ đẩy cô ngồi vào góc tối. Trận đau từ xương sườn khiến cậu hoa mắt, nhưng cậu cắn chặt răng. Tiếng giày đá văng nắp thùng rác, giọng đàn ông oang oang. Bọn mày chắc chắn thấy con luật sư rẽ đường này chứ? Một gã khác đáp cộc. Thấy, vết máu còn vương, chắc trốn quanh đây. Bàn tay Minh Lan run bắn, chạm vào USB trong túi. Minh Anh gật nhẹ, mắt kiên định.
rồi lặng lẽ lùi về phía cửa hậu kho. Cậu biết sau bức tường tôn có lối dẫn tới mái nhà bên. Nếu cậu đánh lạc hướng, họ có thể cứu dữ liệu. Cậu đứng hẳn dậy, cởi áo khoác, quấn thành cuộn. Sau khi ra hiệu cho Minh Lan im lặng, cậu hít một hơi, đẩy cánh cửa gỗ bật mạnh. Tấm thân nhỏ phóng vụt qua sân sau, ném cuộn áo vào bóng tối rồi lao ngược hướng, cố tạo âm thanh xáo trộn. Tiếng chửi vang dội, những bước chân rầm rập đuổi theo phía Minh họa giả. Minh Anh bo người men theo viền tường, mưa phùn hắt xuống tóc. Tim cậu gào trong lồng ngực, nhưng ý nghĩ duy nhất là bảo vệ minh chứng. Đến khi cậu vòng về cửa hông kho, Minh Lan đã trườn qua ô cửa sổ gãy, trượt xuống hẻm bên kia. Hai người hội ngộ sau bức tường đổ nát, cười thở phì phì dù mệt lả. Em nghĩ em là người nhện à? Cô buông lời chọc, mắt lấp lánh nước. Không, em chỉ là Minh Anh hẻm đá. Cậu hào sảng, niềm vui cháy bừng trong buồng phổi. Tiếng xe bán tải chuột rút quay đầu, đèn pha quét liên hồi. Hai thầy trò phi thân qua hành lang chung cư bỏ hoang, men cầu thang lên tầng 3. Từ ô cửa vỡ, họ nhìn xe đen biến mất cuối phố. Trời vừa tạnh, khí đêm mát lạnh len vào phổi, trộn lẫn mùi mốc vôi vữa. Phút lặng kéo dài, rồi Minh Lan lên tiếng, giọng đặc quánh cảm xúc. Tối nay, nhờ em, tôi nợ được chính lương tâm mình. Nhưng còn chặng đường dài, em sẵn sàng không? Minh Anh nhớ đến Na, nhớ dáng mẹ lom khom gáy nước, nhớ vóc cha lưng áo sọc xanh sau hàng rào dây thép. Cậu thẳng lưng, mắt đêm phố sáng đèn như vô vàn cơ hội. Em sẵn sàng, ngay bây giờ. Gió phà qua, thổi bay tán lá khô, để lại khoảng trời đêm loang lổ sáng. Trong ánh đèn đường xa, bóng hai con người nhỏ bé chồng lên nhau, một luật sư với vết thương trên má, một cậu bé băng trắng ngang vai, nhưng con đường phía trước họ dài ra vô tận, sáng bởi hạt mưa còn đọng trên dây điện, giống ánh kim của công lý vừa ló dạng. Ánh sáng bình minh len qua cửa sổ tầng 3 chung cư bỏ hoang, quệt dải vàng mỏng trên nền gạch vỡ, đánh thức Lê Minh Anh bằng mùi vôi ẩm và tiếng bồ câu vỗ cánh trên mái tôn. Sau đêm chạy trốn, hai thầy trò ngủ gục bên nhau mà không hề hay. Khi cậu choàng dậy, vai gãy rỉ máu đã bết vào lớp áo băng, còn Phạm Minh Lan ngồi tựa lưng tường, tay bóc vỏ chai nước khoáng, mắt quầng thâm nhưng ánh nhìn trong veo như vừa được rửa trôi tội lỗi. Cô xé một miếng bánh mì khô, trao cho cậu. Minh Anh nhấm nháp vụn bánh lạo xạo, mùi men cũ nịnh bụng rỗng. Cậu rút điện thoại cục gạch, mở tin nhắn mẹ hỏi, tối qua về muộn sao, con ổn chứ? Cậu chưa kịp trả lời, Minh Lan đã đặt nhẹ tay lên vai cậu. Em phải về với gia đình trước đã, cô nói, giọng khàn xong dứt khoát, rồi chiều nay gặp chị ở quán nét Hai Lúa. Minh Anh gật, ánh mắt cậu và cô chạm nhau, một lời hứa lặng thinh. Trước khi rời đi, Minh Lan tháo chiếc USB bạc khỏi móc khóa, đặt vào hộp kẹo bạc hà bẻ đôi, trao cậu một nửa. Bản gốc chị giữ, bản sao cứu hộ giao cho em. Nhớ lập tức mã hóa và tải lên mây. Cậu siết hộp kẹo, trái tim phồng căng, cảm giác mình nắm cả số phận cha trong lòng bàn tay. 3 giờ chiều, quán nét Hai Lúa đông nghẹt học sinh tan trường. Mùi mì tôm pha cùng tiếng bàn phím lanh canh dệt thành thứ âm nhạc hỗn tạp. Minh Anh chọn máy cuối dãy, quẳng bao tải nhựa xuống đất rồi cắm tai nghe. Cậu mở máy tính cùi cỡ Pentium cũ ích, nhét USB, run khi con trỏ xoay tít. Thư mục hiện ra một tệp video nặng gần 1 GB, đặt tên ngoại ngữ lộn xộn, cùng file nhật ký tác giả để giống trường Modified. Cậu khởi động phần mềm kiểm tra checksum tải lậu, gõ dãy câu lệnh MD5. Hàng chữ số vút chạy, chứng chỉ hiện lên. Minh Anh copy chuỗi mã, gửi sang email bí mật mới lập. Cậu tiếp tục tải file lên một kho lưu trữ ẩn, đặt mật khẩu bằng câu tra thường viết, đạo đức là thép. Sau mỗi thao tác, cậu liếc sau lưng, cảm giác ánh mắt nào đó quét qua dãy máy, chắc do căng thẳng, nhưng nỗi sợ len lỏi như kiến lửa trong cổ áo. Đúng lúc con trỏ báo thành công, Minh Lan xuất hiện, tóc bới gọn, hai vết băng trắng trên má càng làm cô trông nghiêm nghị. Cô đứng phía sau lưng cậu, mắt dán lên màn hình nhòe ánh ứ vàng. Tốt, cô thở ra, giờ tới phần dựng timeline. Giúp chị mở Excel. Minh Anh bật cửa sổ bảng tính, bối rối khi nhớ tới các ô cột khô khan từng khiến cậu buồn ngủ ở lớp. Nhưng dưới tay Minh Lan, những ô vuông lập tức thành ma trận điều tra. Cột A, thời điểm. Cột B, camera cổng chính. Cột C, thẻ từ phòng giám sát. Cột D, nhật ký ca trực bảo vệ. Minh Anh nhập liệu theo cô đọc từ bản chụp tài liệu. Mỗi lần gõ Enter, cậu thấy ô thời gian chệch 11 phút giữa camera và thẻ từ. Vì sao không tròn giờ 10 phút hay 30? Cậu hỏi.
11 phút mới tránh bị nghi copy-paste. Minh Lan giải thích nhưng vẫn đủ che giấu hành vi. Khi cắt video, họ kéo điểm in-out, rồi chỉnh metadata khớp thẻ từ đã sửa. Cậu cau mày. Nếu chúng ta khôi phục bản timestamp thật, họ sẽ không còn chỗ núp. Cô bật nụ cười mệt mỏi mà kiêu hãnh. Đúng. Và người duy nhất tận mắt thấy đồng hồ hệ thống hôm đó chính là nhân viên giám sát Lâm. Anh ta bị chuyển về quê sau vụ án. Chúng ta phải tìm anh ta. Lâm, cái tên khiến Minh Anh bừng ký ức mơ hồ. Cha từng kể chú Lâm hiền lắm, hay cho cậu bánh mì khi cậu theo ba tới công trường. Cậu bỗng thấy hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Nếu chú im lặng, hẳn có lý do. Hoàng hôn phô bày những vạt nắng hồng hằn trên mái tôn khi hai thầy trò đứng trước bến xe miền Tây. Mình Lan xách túi laptop, còn Minh Anh khoác ba lô, trong đó ổ cứng di động chứa bản sao USB. Họ theo xe khách cũ về huyện Bình Hòa, nơi Lâm mở cửa hàng tạp hóa nhỏ. Gió đồng chưa lùa qua cửa kính vỡ, mùi rơm mới phả vào mũi. Minh Anh ngả đầu vào thành ghế, mí mắt nặng trĩu, song não bộ hoạt động gấp gáp. Cậu nghĩ tới khoảnh khắc người đàn ông nọ ký khống. Liệu chú có cảm giác gì khi thấy người vô tội bị còng tay? Cậu quay sang Minh Lan. Em sợ chú Lâm không dám giúp đâu. Chúng ta không ép, cô đáp, tay vuốt đường viền băng cá nhân, chúng ta chỉ cho chú ấy thấy sự thật vẫn còn cửa thoát và có người dám gánh rủi ro cùng chú. Xe chạm ổ gà, họ lắc lư. Cậu bắt gặp ánh mắt cô hướng ra đồng lúa nhợt nhạt, thoáng vệt buồn. Cậu hiểu cô cũng sợ, nhưng vẫn ngồi đây. Gan ruột cậu dịu lại. Cửa tiệm tạp hóa Lâm đặt cạnh con lộ đất, bảng hiệu bạc màu. Bên trong, người đàn ông gầy, tóc muối tiêu, xếp thùng mì lên kệ. Khi Minh Anh bước vào, tiếng leng keng chuông gió làm Lâm ngẩng ra. Ông giật nhẹ khi thấy cậu, đôi mắt Lâm có gì đó nhận biết. Minh Lan đi sau, đưa danh thiếp. Chào anh Lâm, tôi là luật sư Phạm Minh Lan. Chúng tôi muốn hỏi anh về đêm 16 tháng 7 năm trước, tại công trường Thanh Hà. Lâm tái mặt, hai bàn tay run, lon sữa ông cầm trượt rơi vỡ. Ông líu giọng. Tôi không biết gì nữa, đừng lôi tôi. Minh Anh bước tới, rút tấm ảnh cũ chụp mình và ba đứng cạnh chú, chào ông. Ánh đèn huỳnh quang soi rõ nếp nhăn hối hận trên trán người đàn ông. Chú Lâm, cháu là Minh Anh. Cháu tin chú không muốn cha cháu chết mục xương sau song sắt. Âm chết mục xương rơi thẳng xuống nền gạch lạnh, làm Lâm run lật đật. Ông quay lưng, kéo nắp thùng carton che mặt. Minh Lan hiểu, cô mở laptop, bật clip góc cảnh bê tông rung rinh trần nhà, phóng to khung hình ghi thời gian. Đoạn cuối mờ khói bụi, bóng người chạy vào không phải cha cậu mà là quản đốc nạn nhân, rồi màn hình tắt. Anh bị buộc ký biên bản với con số này đúng không? Cô chỉ giờ 22 giờ 14 phút. Còn camera hệ thống thật lúc đấy 22 giờ 25 phút. 11 phút biến mất. Lâm bấu chặt mép bàn, môi bật máu. Họ dọa đuổi việc khi tôi sắp cưới. Tôi... sai rồi. Ông sụp ghế, tay che mắt. Minh Anh quỳ xuống. Chú có thể sửa sai bây giờ. Chú chỉ cần ký một tờ khai mới, con cháu không lớn lên cùng hổ thẹn. Lâm thổn thức, hồi lâu ông run rẩy gật đầu. Ông mở ngăn tủ, lôi ra quyển sổ ca trực cũ ố vàng giấu dưới lớp ni lông. Trang 98 ghi bút bi, 22 giờ 23 phút, Lâm bản giao phòng giám sát cho Phước. Đồng hồ hệ thống lệch 11 phút do cúp điện. Minh Lan hút hơi. Đây là vàng ròng. Anh Lâm, chúng tôi sẽ bảo vệ anh theo luật tố giác. Nhưng anh phải sẵn sàng ra tòa. Lâm khom lưng, giọng như cát. Tôi không trốn nữa. Đêm ấy, họ nghỉ trong phòng trọ nhỏ sau tiệm. Lâm nấu mì, lặng lẽ đặt bát trước Minh Anh. Ngoài cửa sổ, đom đóm lách chách trong ruộng mía. Minh Lan rửa mặt bằng nước giếng lạnh, soi mình thấy vết bầm sậm tím. Nhưng trong mắt cô lần đầu không còn khối tội lỗi nặng nề. Minh Anh ngồi gấp chiếc điện thoại cũ, gõ tin nhắn cho mẹ, con ngủ lại nhà bạn, đừng lo. Gõ xong, cậu nhìn bức ảnh cha cười hiền lành đặt trên màn hình. Cậu nhớ giọng cha, ai dám nói thật, người đó thắng chính mình trước. Cậu tự hỏi mình đã thắng hay chưa. Một tiếng sau, đèn pin nhòe sáng hắt dọc vạt đêm. Gió chướng cuộn bụi. Minh Lan cắm điện thoại lên sạc thì nhận được cuộc gọi vô danh. Cô nhấc máy, tiếng thở phì phào kèm chuỗi giọng ghi thấp. Rút đơn đi, hoặc đứa bé sẽ biến mất như thằng cha nó. Điện thoại tắt, da đầu cô ớn lạnh. Cô lao tới cửa sổ, thấy hai bóng tối chạy dọc con đê, biến vào rặng tre. Cô khóa cửa, kéo rèm, nhìn sang Minh Anh chỉ còn mái đầu tựa vai ghế ngủ gật, náo lòng co ro. Cô nhận ra, lần này kẻ xấu nhắm thằng cậu. Sáng hôm sau,
Họ lên thành phố trên xe tải chở mía của họ hàng Lâm nhằm tránh bị theo đuôi. Minh Anh ngồi bậu cửa thùng, quan sát lốp xe nuốt dải đường bê tông đầy sình. Cậu quay qua Lâm, giọng hồ hởi giấu lo âu. Khi cha cháu tựa lưng vào lan can thép, chú có nghe gì khác thường không? Lâm nhớ lại, mắt đục bật tia lửa. Có tiếng kim loại nứt, giống đường hàn bị dỗ khí. Minh Lan ghi nhanh vào sổ, chất lượng thép dưới chuẩn. Lâm bỗng vỗ trán. Có lô thép mang mã X143, công nhân chê giòn. Còn có thợ hồ 6 cầu muốn báo, sáng sau thì ông ấy biến mất. Minh Anh thấy vệt nắng lóa, ánh kim hy vọng tạo từ con số X143. Về đến thành phố, họ bước vào trung tâm kiểm định chất lượng xây dựng, tầng 2 tòa nhà cũ. Minh Lan xuất trình giấy ủy quyền của gia đình bị hại, nhờ giám định viên đối chiếu mẫu lõi bê tông cũ và thép mã X143 mà Lâm lén lấy. Giám định viên gật đầu, hẹn kết quả sau 3 ngày. Khi họ quay ra khu hành lang, một tốp phóng viên truyền hình bất ngờ vây lấy Minh Lan. Máy quay lia đến, đèn led chiếu chói mắt. Phóng viên hỏi thẳng: tin đồn cô có bằng chứng camera mới vụ Thanh Hà, có thật không? Minh Lan sững lại, chưa kịp đáp, Minh Anh bước ra, giọng vang rất rõ. Chúng tôi sẽ công bố sự thật vào thời điểm thích hợp. Xin đừng làm gián đoạn quy trình pháp lý. Máy quay zoom cận mặt cậu, đôi mắt đen cháy lửa. Sau lưng cậu, Minh Lan bắt gặp nụ cười khích lệ của Lâm. Sự mạnh dạn của cậu bé đánh thức một mạch máu trong cô, khiến cô thôi run trước máy quay. Cô gật mạnh. Đêm đó, tại nhà trọ, Minh Anh mở livestream trên kênh game cũ. Cậu không phát video gốc, chỉ vẽ sơ đồ công trường bằng bảng vẽ chuột, khối bê tông rơi, thời gian lệch, mã thép X143. Hơn 1.000 người xem, phần lớn bạn game thủ, đồng loạt spam hashtag thăng unlock thi chút. Phạm vi lan truyền vượt khỏi dự tính. Chỉ trong 2 giờ, clip ngắn của cậu được tải lại trên TikTok, thu hút hàng chục nghìn bình luận. Giới xây dựng bàn tán, một kỹ sư ẩn danh gửi cho Minh Anh bản báo cáo thử nén thép X143 do anh giữ. Cậu mở thư, thấy đường cong ứng suất sụt đột ngột. Minh Anh hú lên, chạy sang phòng Minh Lan, đập cửa. Chị ơi, có thêm bằng chứng. Vừa mở cửa, Minh Lan nhận một cuộc gọi báo. Hãng luật Hưng Vượng nơi cô từng làm ra thông cáo phủ nhận liên quan, nhưng khéo léo móc máy đến hành vi phát tán thông tin chưa kiểm chứng. Cô khép máy, hít sâu. Họ sẽ kiện ngược em tội bôi nhọ nếu chúng ta không đủ tài liệu. Minh Anh cười mím. Tài liệu đang ảo tới, nhanh hơn bọn họ xóa được. Câu nói nghe như lời tiên báo. Cuộc cách mạng online khởi nguồn từ phòng trọ 15 mét vuông, Trần lập tấm fibro mục, vẫn vẽ nên lộ trình đòi lại sự thật. Bên ngoài, mưa rào bất chợt ảo xuống, từng hạt to như đá cuội gõ dầm mái. Minh Anh ép tai vào kính, chăm chú nghe nhịp mưa rơi, chợt nhận ra tim mình thình thịch cùng tiết tấu. Ở một góc khác của thành phố, cha cậu hẳn cũng nghe mưa xọc qua khe tường phòng giam, nhưng lần đầu, tiếng mưa mang hương của hy vọng. Cậu quay sang Minh Lan, thấy cô đang gõ đơn kiến nghị gửi viện kiểm sát. Ngọn đèn tuýp vàng nhợt phủ lên hai gương mặt ướt mồ hôi nhưng sáng rỡ. Trong tĩnh lặng đầy sấm sét đó, một luồng tư tưởng duy nhất day dứt và thôi thúc họ. Sự thật sẽ không tự bước ra khỏi lỗ đen. Nó cần tiếng gọi của những tâm hồn khước từ im lặng. Và tiếng gọi đã cất lên, mãnh liệt từ đôi tay non nớt dính dầu máy và từ trái tim người luật sư đang chuộc lỗi, quyện vào nhau, gieo hạt mầm hoài nghi lên nền bê tông dối trá. Đêm dần tàn, mà mảnh USB bạc trong hộp kẹo đặt giữa bàn gỗ mục vẫn lấp lánh như con dao ánh trăng, rạch một đường chia sáng tối. Minh Anh chống cằm, mắt vẫn mở, tưởng tượng buổi sáng tòa án tung lên chiếc búa gõ, mở cánh cửa chuồng sắt. Cậu thấy cha mình bước ra, nụ cười hiền lành, tay còn vết chai cầm thép, nhưng đôi mắt ươn ướt tự do. Hình ảnh ấy trở thành ngọn lửa giữ ấm căn phòng trọ run rẩy, dẫn dắt hai kẻ đồng hành vượt qua đêm dài nhất của cuộc điều tra, để khi trời rạng, họ không còn hỏi mình sợ điều gì, mà hỏi, hôm nay ta sẽ đẩy sự thật tiến lên bao nhiêu bước. Trời sập tối rất nhanh trên khu công trường bỏ hoang Thanh Hà, nơi những khối bê tông đen xì dựng ngang dọc dẫm rằng mùi xi măng ẩm mốc. Dưới ánh đèn đường xa lắc, Lê Minh Anh kéo khóa áo khoác mỏng, nghe gió luồn qua giàn giáo rỉ sét rít lên như tiếng huýt gió ma quái. Đứng cạnh cậu, Phạm Minh Lan bật đèn pin điện thoại, quầng băng trắng trên má phản chiếu một dải sáng bạc. Kể từ khi livestream bùng nổ, cả hai hiểu ván bài đã lật ngửa. Bọn tay chân của Hoàng Cá Chê chắc chắn sẽ tuân phòng gắt gao, nhưng họ không còn lựa chọn. Viên gạch ký hiệu X143 vẫn nằm đâu đó, và nó có thể kể lại toàn bộ đêm sập trần mà ai đó đã bóp méo thành một vụ đâm người.
Gió cuốc xô vặt Tôn rốp rẻng. Minh Anh hít mùi sắt hanh tanh, nhớ những lần theo cha đến đây, chân đất chạy giữa bạt ngàn cốt thép. Khi ấy cậu chỉ thấy thế giới người lớn thật vững chãi, không thể sập xuống đầu ai. Giờ vừa đặt chân vào, cậu cảm được hơi lạnh của điều dối trá phủ lên mọi vật như mạng nhện. Họ lòn qua khe rào kẽm gai bung, men theo rãnh thoát nước khô cạn, tiến vào khối nhà dở dang 3 tầng. Đèn pin lia qua để lộ đường nứt ngoằn ngoèo bỏ trên thân cột, giống vết sẹo chằng chịt trên da một người khổng lồ. Minh Lan dừng lại, mắt vẽ theo đường nứt, khẽ rùng mình. Tường chịu lực loại M250 đáng ra không vỡ kiểu đó, trừ phi cốt thép giòn, cô lẩm bẩm. Minh Anh không trả lời, tay nắm sợi dây thừng mượn của chú Lâm. Cậu dẫn đường lên cầu thang đúc dở, bước chân vang rỗng. Khi họ tới tầng 2, gió hất tung tấm bạt che cửa sổ, để trăng non đổ tấm lụa sáng bằng bạc lên sàn đầy bụi xi măng. Ở khoảng sân lửng, những thanh giằng thép xoắn như kẹo, bên cạnh là đống gạch vỡ lẫn với mảnh ván khuôn mục. Cậu quỳ xuống, lật từng viên gạch, mắt giáo hoành dò tìm ký hiệu. Tiếng kim loại rơi đánh choang từ tầng dưới khiến cả hai giật mình. Minh Lan tắt vội đèn pin, kéo cậu nép sau cột. Qua khe tường, họ thấy hai bóng đèn pin phả quầng sáng rung rinh, kèm giọng đàn ông. Hoàng dặn soát sạch tầng trên, không để tụi thóc mách lảng vảng. Gã thứ hai khịt mũi. Tụi nó như chó con, đạp phát là xong. Bóng đèn pin quét sát cầu thang. Tim Minh Anh nện thình thịch, khớp gối trùng đi. Nhưng ánh mắt cậu gặp ánh mắt Minh Lan trong khoảnh tối. Cô lắc đầu, rồi ra hiệu vòng ra ban công sau. Cậu gật, kéo sợi dây thừng quàng lưng. Hai thầy trò luồn sau mảng tường nứt, lần tới mép ban công không lan can. Dưới chân họ là giàn giáo gãy, cao hơn đầu người. Minh Lan nuốt khan, nhưng khi nghe bậc thang thép rung, cô đặt bàn tay ấm run lên vai cậu. Minh Anh siết tay cô, xỏ dây thừng qua thanh uốn, chòng đầu dây cho cô, thì thầm. Cô xuống trước, cháu đỡ. Không đợi bàn cãi, cô bỏ lên mép, trượt xuống bằng lòng bàn chân, dây cọ sàn kêu kin kít. Thân thể cô lắc văng, giày trượt lớp sơn, nhưng cậu túm kịp dây gỉ lại. Cô chạm khung giàn giáo, chật mắt cá, vẫn giữ im lặng. Bóng đèn pin cùng giọng chửi thề bắt đầu lên cầu thang. Khỏi suy nghĩ, Minh Anh cuốn dây quanh cột, buông mình. Thép rỉ rít, bàn tay trần cậu nóng rát. Vừa chạm giàn giáo, cậu buông gọn, để thân rơi xuống đống cát khô, bụi phổi nghẹn cổ. Ngước lên, cậu thấy hai quầng sáng lia phát sau, song chúng dừng ở lan can gãy, không phát hiện ra ban công thông sang giàn giáo. Tiếng bước chân xa dần. Khi chắc chắn an toàn, họ len giữa cột chống gãy, lần xuống tầng trệt. Nơi quây Tôn hở đáy, một dải gạch vụn nằm lẫn cát. Minh Anh vội quỳ, phủi bụi cứng. Một viên gạch nhợt màu in lô chữ M, X143. Tim cậu bật một nhịp reo thầm. Cậu nhặt lên, sóng mũi ngửi được mùi mốc đất sen chút hôi muối sắt. Hệt buổi trưa cha vẫn chỉ cho cậu phân biệt gạch kém. Ở mặt sau, có đường nứt lạ rích rắc, lõi gạch rỗ tổ ong. Cậu giơ ra cho Minh Lan, mắt cô lóe lên. Bê tông dùng gạch tái chế kém chất, đúng lời kể của chú Sáu Cầu. Tên thợ hồ già khó tìm đó chính là người họ phải gặp kế tiếp. Nhưng mới chạm ngón tay vào viên gạch, Minh Lan bỗng đờ người. Tận sâu trong kẽ nứt lấp lánh, cô thấy thoi vàng kim. Lớp thép gia cố nằm lẫn trong gạch bọn họ pha trộn phế liệu thép giòn vào, bán sắt chợ đen, cô nói khẽ. Tiếng cộc cộc vang lên ngoài tấm tôn, lần này gần hơn. Một bóng đèn xách tay thọc vào lỗ hổng. Minh Anh giấu vội viên gạch vào ba lô, áp lưng vào cột. Bóng người cúi sát nhìn, màng đèn hắt ánh non xanh. Gã quát. Ai trong đó? Im lìm. Gã ngẩng đầu gọi đồng bọn, lách nửa người qua, đưa chân giò. Minh Lan nhặt khúc ván khuôn, chào cho Minh Anh bằng ánh mắt cứng rắn. Cậu lắc đầu nhưng cô gật xác quyết. Khi gã luồn vai vào khe, cậu lao tới phang ván vào tay đang giữ đèn. Quầng sáng đổ nhào, gã chửi, bàn tay vung dao. Cô ném cát thẳng mặt hắn. Dao sượt tai cậu, rạch bạt áo. Minh Anh nghe hơi lạnh lướt ra, tim nhói. Không để mất nhịp, cậu thúc gối vào bụng gã, rồi cùng Minh Lan xô tấm tôn dựng, chèn gã kẹt giữa bảng tôn và cột trống. Hắn rú lên, nhưng cát đổ ảo xuống che miệng. Hai người chạy thục mạng ra cổng sau công trường, viên gạch nặng như đe lắc trong ba lô. Phố xá lao vụt dưới bóng đèn cao áp, lưng cô dịn mồ hôi, miệng cậu khô khốc. Khi rẽ vào hẻm đá, họ mới dám dừng. Minh Lan dựa tường thở dốc, ống quần rách, máu xe. Minh Anh xé vạt áo mình băng, mùi mồ hôi cậu xen mùi máu sắt, gay gắt. Cô nhìn cậu, mí mắt rung. Em ổn chứ? Em ổn,
nhưng con dao suýt làm em chọc đầu. Câu pha trò khiến cô bật cười khản. Hai nụ cười lẫn vào âm vang xô xát phía xa. Rồi họ im, nhìn viên gạch trong tay. 2 tiếng sau, họ đứng trước căn nhà lá ở tận mép sông Ôm Môn. Trong bóng tối, ánh đèn dầu heo hắt hắt qua khe vách, soi dáng gầy của 6 cậu, người thợ hồ từng lánh đi biệt tích. Ông nheo mắt nhìn hai vị khách lấm lem. Tôi chẳng liên quan, về đi, giọng ông khàn đục. Minh Anh đặt viên gạch X143 lên thềm như đặt một lá thư. 6 cậu liếc con số, sắc mặt xám đi. Minh Lan khẽ đầy giọng. Chúng tôi cần sự thật, không phải báo hoặc công an. Chỉ muốn tra thằng bé vô tội được thà. Ông già im lặng rất lâu, khói đèn dầu rợn trên sợi tóc trắng. Rồi ông run run lôi từ gầm giường chiếc túi vải mốc, lấy ra khuôn thép nhỏ bị bẻ cong. Ông đặt cạnh viên gạch, tiếng kim loại chạm gạch lách cách. Lô thép X143 giòn, gặp tải trọng đứt. Hôm đó quản đốc Lợi kêu ngừng đổ trần nhưng Hoàng thúc tiến độ. Tôi tranh cãi, Lợi bảo sẽ báo an toàn lao động, nhưng tối bị tảng bê tông rơi trúng. Khi tôi chạy tới, Vũ Quang Phước đã đứng đó, gọi cấp cứu nhưng miệng rít bảo, đổ tội thằng Dũng đi. Giọng ông lạc đi, như đã kể câu chuyện ấy ngàn lần trong mơ mà vẫn bể dở. Minh Anh sững người, những mảnh ghép lấp kín hố sâu 5 năm, Phước, Hoàng, thép giòn, tảng bê tông rơi, vu khống. Cậu nắm tay ra thợ hồ, bàn tay chai xước như tay cha. Chú làm chứng, cha cháu sẽ được về, cháu hứa. 6 cậu nhìn vào mắt cậu, dường như tìm kiếm sự đảm bảo lớn hơn lời trẻ con. Minh Lan đặt lá đơn tố cáo nháp lên bàn. Chúng tôi đã mời luật sư nhân quyền, báo chí. Anh Lâm quay lại, đã nộp sổ ca trực. Bằng chứng sắt thép sẽ đến phòng thí nghiệm. Chú chỉ cần một chữ ký và lòng can đảm. Ngoài hiên, trăng ngoảnh đầu khuất sau đám mây xám, gió đầm lầy thốc mùi bùn non. 6 cậu vuốt ria mép, mắt vằn tơ máu, rồi gật chậm, một cái gật khí khái của người thợ từng tin giá trị công sức mình. Sáng hôm sau, tại phòng thí nghiệm bê tông viện X xây dựng, Minh Lan cẩn thận đặt viên gạch X143 và mẫu thép vào máy nén. Kỹ sư trẻ tuổi trượt cửa tre, bấm nút, âm thanh piston rít lên, đồng hồ áp lực nhích vạch đỏ. Khi kim đồng hồ vượt giới hạn tiêu chuẩn M250, gạch vỡ bục, bụi tung mùi khoáng chát. Kỹ sư nhập số liệu, mắt trợn. Chỉ đạt 57% mác thiết kế, coi như vật liệu phế. Biên bản in ra, Minh Anh cầm tờ trắng còn nóng, chữ số hiện rõ như mốc thời gian mới cho câu chuyện. Lúc ấy, điện thoại cậu rung, tin nhắn từ số lạ, chỉ vỏn vẹn 4 chữ, Na đang gặp nạn. Na em gái 6 tuổi, bệnh hen đang ở nhà trọ cùng mẹ. Lạnh buốt chạy dọc sống lưng cậu. Minh Lan đọc lướt nội dung, không cần nói, cô kéo tay cậu bỏ chạy khỏi phòng thử. Ngay cửa, họ đâm sầm vào đại úy Vũ Quang Phước mặc thường phục. Đôi mắt hắn chạm viên gạch vỡ trong túi mẫu nhựa Minh Lan ôm, thoáng máy động rồi lấp vờ nụ cười không thấy chân răng. Luật sư Phạm, em trai nhỏ, các người chơi lớn nhỉ? Phước rủ rỉ, giọng ngọt như chìm thuốc nổ. Minh Lan chắn trước cậu. Anh cản trở quy trình giám định là phạm luật. Phước nhún vai, bỏ tay vào túi quần. Tôi đến chúc mừng, phản biện cũng phải để sau. À, cậu nhóc, nếu quý người thân thì đừng chạy quá nhanh, kẻo ngã đau. Hắn lướt qua, mùi nước hoa gỗ pha sắt gì khiến Minh Anh muốn ói. Phước mất hút, cậu quay sang Minh Lan, hơi thở dồn dập. Em phải về hẻm đá. Chúng ta cùng về, cô dứt khoát. Hẻm đá loang nước cống, tiếng còi cứu thương xé rách không khí. Trước phòng trọ sập sệ, bà Hồng mẹ Minh Anh ngồi ở bậc thềm, tay ôm Na bất tỉnh. Khuôn mặt người mẹ trắng bệch, mắt vô hồn. Xe cấp cứu chớp đèn đỏ, nhân viên y tế đỡ Na lên cáng oxy. Minh Anh chạy tới, mẹ ôm cậu khóc nấc. Con bé lên cơn hen, bình xịt mất, có người lạ tới hỏi. Rồi biến mất, bình cũng biến. Minh Lan nghiến răng, ánh mắt tóe lửa. Xe cứu thương vút đi, để lại Minh Anh đứng chân, lòng lủng lẳng nỗi khiếp sợ. Cậu ngước nhìn bầu trời chiều chạng vạng, cảm giác không khí chặn ngang cổ. Bọn chúng đánh đúng điểm yếu. Cú sốc khiến cậu rung lẩy bẩy, nhưng bên tai vang giọng cha, còn dám đương đầu thì đừng cho chúng thấy sợ. Cậu hít sâu, quay sang Minh Lan. Chúng ta vẫn tiếp tục. Em gái em sẽ qua khỏi. Em tin bác sĩ, tin mẹ. Cha em cần em không gục. Cô đặt tay lên vai cậu, ngạc nhiên bởi sức bền trong một thân hình trẻ con. Cô rời mắt, nhìn về phía cuối hẻm, nơi ánh chiều muộn vẽ dài bóng rác nghiêng. Chặng đường trước quả dài, nhưng họ đã đi được nửa quãng. Đêm đó, họ ngồi tại bệnh viện,
Na nằm trong phòng cấp cứu, ống thở phả khói. Bà Hồng thiếp gục. Minh Anh dõi ánh đèn hành lang, chờ tin. Minh Lan mở laptop, ghép đoạn video camera với biểu đồ nén bê tông, kèm lời khai lâm, 6 cẩu, biên bản giám định. Bản hồ sơ tái thẩm dày lên từng trang. Cô thấy hình ảnh phản chiếu của mình trên màn hình, đầu tóc rối, mắt thâm nhưng ánh nhìn rụng xuống như sao trời rơi biển, vẫn rực rỡ. Cửa phòng bật mở, bác sĩ ra, báo Na qua cơn, cần khí rung dài. Minh Anh gục xuống nhẹ nhõm, nước mắt lặng chảy. Minh Lan cũng mỉm cười, rồi quay phím đánh nốt dòng cuối, đề nghị tạm đình chỉ thi hành án Nguyễn Văn Dũng, mở điều tra lại nguyên nhân cái chết Đỗ Quản Lợi. Khi chữ cuối khắc vào trang trắng, sấm khan vang đâu đó, như tiếng búa thẩm phán vọng từ tương lai. Cả hai không hẹn mà cùng ngước nhìn nhau, ý thức rõ sức nặng lộ trình sắp tới. Nhưng bên tai Minh Anh, lần đầu trong đời, từng giọt mưa đêm lăn trên ô cửa kính bệnh viện lại trong trẻo như tiếng chuông báo. Suy sụp đã nằm sau lưng, họ đang đứng ở mép bình minh, nơi công lý thoang thoảng mùi tươi mới của vữa xi măng thật, không pha tạp giả dối, và của khát vọng người ta xây nên mái nhà tên là sự thật. Đêm trườn xuống thành phố như tấm nhung sẫm, lấp lánh hạt mưa bụi li ti phản chiếu ánh đèn neon. Trên tầng thượng chung cư cũ, Lê Minh Anh quỳ gối căng dây thừng vào ống máng xối, tay run vì lạnh hơn vì sợ. Cậu liếc đồng hồ, 23 giờ 17 phút, thời khắc đã chốt trong kế hoạch đèn pin. Dưới phố, đồn công an phường Nam Dương nơi cất kho tang vật vụ Thanh Hà đứng lọt thỏm giữa những dãy nhà 2 tầng im lìm. Chỉ riêng ô cửa phòng kho, đèn vàng suốt trực khiến nó sáng như con mắt dè chừng. Phạm Minh Lan đội mũ lưỡi chai, dấu băng trắng trên má dưới lớp phấn dày. Cô đứng sát mép mái, nói khẽ nhưng dứt khoát. Camera ngoài cổng đã chuyển sang vòng quét chậm sau bản vá lỗi. Em có đúng 12 giây để hạ hẻm thoát nước rồi lần vào tường mù góc. Đừng do dự. Minh Anh nuốt nước bọt, tim gõ phách chống ngực cùng nhịp mưa lộp bộp. Âm thanh tưởng ồn ào nhưng lại làm cậu an tâm vì che tiếng động. Cậu ôm dây, trượt dọc tường xuống hẻm, lưng áo ướt sệt. Tiếng giày đạp tường vọng đục, nhưng đèn cổng chưa kịp lia sang. Cậu chạm đất nhẹ hơn tưởng tượng, nép vào bóng râm sát thùng rác, giấu mình dưới mùi ươn dầu máy. Ở trên cao, Minh Lan thả thêm túi vải đựng bộ đồ nghề máy tính. Cậu đỡ gọn, giơ ngón cái. Từ đây đến kho tang vật chỉ còn bức tường gạch cao đầu người. Bên kia là hành lang mở bóng đèn compact. Cậu nhẩm 1, 2, 3 phóng như bóng mèo, bám gờ xi măng, nhún vai qua. Bụi bám miệng, cát rơi lã tã, nhưng bên trong im ắng. Cậu lăn mình xuống nền, áp tai nghe. Không tiếng chân, chỉ quạt thông gió kêu gì. Kho tang vật là căn phòng tường gạch thô, cửa sắt sơn xanh ngà xám, ổ khóa điện tử đỏ đèn. Minh Anh rút trong túi thẻ từ rỉa gãy vật chứng Lâm đánh liều trộm lúc nhận sổ ca trực. Cậu dí thẻ, đèn vạch xanh lấp nháy. Cạch, cửa bật, thở phì ra mùi ẩm mốc pha gỗ mối. Cậu khép cửa lại, hít sâu soi đèn pin nhỏ. Trên kệ, hộp cartoon dán nhãn hồ sơ, túi vật chứng niêm chỉ treo từng dãy. Minh Anh lục tìm ký hiệu THHCCTV1. Tầm mắt đập vào hộp nhựa đen đóng băng keo, một ổ cứng 3,5 inch, nhãn ghi cam 16-7. Tim cậu trồm lên cổ, nhưng cậu vẫn bình tĩnh rút dao dọc giấy, rạch nhẹ mép băng. Lưỡi dao run nhịp tim, chạm đến, cậu kéo ổ cứng ra túi chống tĩnh điện, nhét sâu ba lô. Khi dán lại băng keo, lớp keo dính mới hơi bóng, song giữa bóng tối ít ai nhận ra. Tiếng bước chân vọng ngoài hành lang. Cậu tắt đèn, phóng vào góc kệ dựng dốc, chùm bạt mỏng. Bóng đèn huỳnh quang hành lang lia vào khe cửa, vén ánh sáng hẹp quét ngang sàn. Giọng nam lừ đừ. Ấy, tao khóa phòng rồi mà. Giọng khác trẻ hơn. Trung úy Phước mới lấy chìa kiểm tra niêm phong. Minh Anh nín thở. Bàn tay siết quai ba lô, mồ hôi nhựa ra làm quai trơn. Hai bóng tối dừng trước cửa, chốt kẹt khẽ xoay. Tiếng tụt một cái. Cửa sập, ổ khóa sập mới. Họ đi. Cậu lập tức hiểu, Phước đang giăng lưới, sập dập ngay khi cậu rời phòng xét tóm. Cậu cúi dọi khe thông gió sát sàn hẹp quá không chui. Tường gạch dày, nhưng gờ trần chống lối lên máng. Cậu dựng thang giấy cartoon, phóng bám xà kim loại, kéo mình lên. Tiếng xương vai đau nhưng ý chí át. Qua trần, cậu lách tới ô thoát khói mở toang. Gió lạnh lùa, mưa tạt đẫm quần. Cậu bỏ ra mái thấp, nằm ép ngực, tim đập đạn liên thanh. Trên phố, xe tải đen đỗ xéo, đèn pha tắt. Dưới ánh đèn sodium, Minh Anh nhận ra logo hình cá trê uốn lượn trên thùng. Lũ côn đồ bặm trợn đứng túm tụm.
Ở giữa, Minh Lan bị một gã kẹp tay, miệng dán băng kín. Máu rỉ sát lẫn nước mưa đọng vệt đỏ trên cổ áo sơ mi. Cậu đông cứng. Cả kế hoạch đổ nhào. Một gã lên điện thoại chế giễu. Thằng Danh vào kho rồi, súng tầm xa chờ lệnh. Minh Anh nắm xà, mọi thớ cơ bắt đầu co giật. Cậu nghĩ tới mẹ quằn quại ôm na, nghĩ tới cha trong buồng giam chật, rồi nghĩ tới giọng Minh Lan đêm qua, em thắng chính mình trước. Lưới cậu mằn mặn, nhưng não sáng rực ý tưởng. Ổ cứng trong ba lô chính là con át, và cậu còn cộng đồng game thủ Unlock The Truth ủng hộ. Cậu rút điện thoại, bật 4G, mở OBS nhỏ gọn, set camera trước, mic on. Gió là micro táp phần phật. Cậu gài máy vào khe xà ngang hướng xuống bãi xe, bắt đầu livestream, âm lượng rì rầm. Trên màn hình, gương mặt cậu tối nửa, chỉ mắt sáng rực. Chào mọi người, tôi, Minh Anh Hẻm Đá đây. Đêm nay nếu các bạn xem được, tôi đang ở đồn Nam Dương. Dưới kia là tay chân Hoàng Cá Chê, chúng khống chế luật sư Phạm Minh Lan. Tôi có trong tay ổ cứng gốc vụ Thanh Hà. Nếu tôi bị bắt, dữ liệu sẽ được tải công khai. Hãy share video, gắn tác thăng Unlock The Truth. Chúng ta không sợ. Cậu bấm nút share vào nhóm game hơn 6.000 thành viên, đồng thời kích hoạt ứng dụng đồng bộ. Nếu điện thoại mất kết nối 3 phút, file nén chứa toàn bộ video gốc timeline Excel. Kết quả thử nén gạch sẽ auto gửi đến 100 email báo chí. Biểu tượng mắt xem tăng vọt. Bình luận tua liên hồi. Anh em xe, gọi 113 đi. Đã tweet. Cậu hít sâu, quay cam về bãi xe, zoom vào mặt gã kẹp Minh Lan. Cộng đồng lập tức nhận diện, đó là Phú Coi, bảo kê tụ điểm karaoke. Bên dưới, Hoàng Cá Chê xuất hiện, bụng phệ, áo sơ mi lụa chấm nước mưa teo lại, tay vung điếu xì gà bọc ni lông. Hắn túm tóc Minh Lan kéo ngửa, thét. Tao chỉ cần ổ cứng. Gửi thằng quỷ đánh giày đó lời, đưa đây, con nhỏ sống. Không thì chôn cả lũ. Cậu bật loa ngoài để livestream nghe rõ đe dọa. Tin nhắn dồn dập, báo cảnh sát, ghi tọa độ GPS. Cậu xe vị trí. Lúc ấy, bên dưới, Phú Coi đưa điện thoại cho Hoàng, chiếu livestream. Gã giận tím, gào. Cắt mạng khu vực. Người của hắn tỏa đi. Minh Anh vội bật VPN tự động, nhảy 4 nốt. Xong 4G bắt đầu nghẽn. Cậu vội kéo thanh Progress, khởi chạy tải dự phòng lên 3 nền tảng quốc tế. Phải tranh thủ. Tay cậu gõ như đánh trống. Chớp trắng lóe ánh đèn xe cảnh sát. Không. Một luồng pha led từ bán tải chiếu ngược lên mái. Cậu cúi xấp, nhưng ánh sáng lia khắp tường, rọi thân hình nhỏ bé. Tiếng súng cao su phập, viên đạn nhựa vạch gió. May trượt. Khán giả trên stream sục sôi, nó bắn trẻ em. Gọi phóng viên. Hoang mang, cậu chợt nhớ dây thừng ban đầu. Cậu móc carabiner vào dây, buộc quanh cột ống thoát nước, tụt xuống mặt sau đồn khu vườn trồng dâm bụt lộn xộn. Chân chạm đất, cậu rơi mạnh, mắt nhòa tia lửa. Nhưng sát hàng rào có ô cửa sổ nhỏ phòng điện dự phòng. Cậu đập nhẹ kính, lá chắn rỉ rơi ra. Bên trong đặt dao tơ quang và switch mạng. Cậu xông vào, rút dao cắt dây cáp mạng chính, rút nguồn rồi cắm lại, buộc switch reset. Trong ánh đèn đỏ nháy, cậu cắm USB Wi-Fi dự phòng vào cổng service, mở laptop mini, mượn nguồn 12V, tái máy lệnh. Router bật local web mật khẩu mặc định. Thật bất ngờ. Cậu nhanh tay thay DNS, mở cổng 8080, thiết lập truyền dữ liệu ra cloud bằng giao thức Hamachi, bỏ qua chặn cấp xã, kết nối bật xanh. Live view khôi phục. Khán giả reo, ghê quá, IT kit. Nhưng Hoàng cũng vừa biết mạng sống lại. Hắn chu lên, giật Minh Lan, đẩy cô sang tay Phú, còn hắn cùng 2 tên khác tiến vào đồn. Minh Anh thoát cửa sổ, chạy dọc vườn, lách vào hành lang tối. Hắn đang lên cầu thang hướng phòng kho trục thang ngay trên đầu cậu. Cậu cần câu thời gian. Cậu mò ổ điện khẩn cấp, rút cầu dao. Đèn đồn tắt phụt, báo động hú ục ục, quạt thông gió rừng, chỉ còn mưa quất phiến tôn. Hắn gầm dữ dội, dẫm chân rung lan can. Trong bóng tối, Minh Anh chuồn tới phòng làm việc cũ sát cổng, nơi cất loa phóng thanh. Cậu vặn maximum, cắm điện thoại, phát lại đoạn âm thanh Hoàng đe dọa từ livestream. Giọng hắn vang rền toàn trụ sở, tao chôn cả lũ. Đèn pin lính trực loang lổ, khung cảnh hỗn độn. Anh cảnh sát trẻ nhảy khỏi ghế, luống cuống hỏi, đội trưởng ơi, có chuyện gì? Đại úy Vũ Quang Phước vừa dăm bước tới sảnh, sững sờ nghe giọng Hoàng vang khắp. Hắn hét, ai cho phát? Nhưng lúc đó loa quay sang phát tiếp câu, đưa ổ cứng đây.
Mấy chiến sĩ trực vốn bán tín bán nghi chuyện phản tuyên truyền trên mạng, nhìn nhau rồi kéo súng cao su lao ra cổng. Hoàng xuống cầu thang thấy cửa sập điện bật khóa tự động vì cúp điện, nện vai không ra, quay phắt xuống hành lang, đập cửa kính tuồn ra cửa sau. Bị chia cắt với đàn em, hắn rủa thề. Minh Anh trông qua khe tường thấy bóng hắn, tim phúc lên cổ nhưng cậu nhanh lùi ngược về phòng điện, mở cầu dao. Đèn sáng lại kịp lúc xe cảnh sát quận hú còi tiến tới cổng sau, theo định vị GPS khán giả cung cấp. Hai chiến sĩ đặc nhiệm áp chế Phú Coi, giải thoát Minh Lan. Người cô run nhưng mắt đầy lửa. Hoàng thấy cảnh sát liền vùng chạy qua vườn, định vượt rào. Minh Anh chặn đường, giơ điện thoại quay, hét. Ông Hoàng, camera còn đây trốn nữa thành lệnh truy nã. Hắn khựng, mắt tóe tia máu, cầm cục bê tông liệng. Cục đá lao vụt, trúng bồn nước thép sau lưng cậu, bong chát. Minh Lan chạy tới chắn trước cậu. 6 cậu bất ngờ xuất hiện từ lối hẻm ông nãy giờ âm thầm theo dõi hồ lớn. Bê tông giòn X143 này nhớ không? Câu hét dội ký ức đen tối. Hoàng thoáng nao núng, thì đèn pha xe đặc nhiệm quét tới. Hai cảnh sát giương súng bin BAG. Hắn quăng đá đầu hàng, mắt KA. Minh Lan ôm vai Minh Anh, tiếng quả tim cậu vẫn như trống. Cảnh sát còng tay Hoàng, phước chân cháo bước ra, định vuốt mồ hôi làm lành. Nhưng clip phát loa cùng lời khai 6 cậu, Lâm, cộng với ổ cứng gốc khiến trưởng công an quận ra lệnh lập biên bản bắt khẩn cấp cả hai để điều tra. Một phóng viên có mặt quay lại khoảnh khắc. Trong khung hình chập chờn đèn xanh đỏ, Minh Anh đứng bé nhỏ nhưng hiên ngang, tóc ướt, áo rách, tay cầm ba lô chứa ổ cứng như ôm báu vật. Bình luận trực tiếp bùng nổ, anh hùng nhí, công lý thắng. Mưa dứt, trăng hạ huyền hé dạng. Minh Anh ngẩng lên, vòm trời sau cơn bão trong veo. Cậu nhớ gương mặt cha, đôi mắt điềm tĩnh, và hiểu lần đầu thực sự thấy ánh sáng cuối đường bê tông nứt. Nhưng ánh sáng ấy không phải phép màu, nó được nhóm lên bằng quyết tâm của người bình thường dám bước tới, từng bước xé toang bóng tối. Minh Lan choàng áo khoác cho cậu, bàn tay cô ấm trở lại. Cô cười mà giọng lạc. Chúng ta còn một phiên tòa, Minh Anh. Cậu gật, mắt nở như trăng non lấp vỏ nước, nhưng giọng cậu rắn. Vâng, lần này sẽ không còn 11 phút biến mất, không còn ai bị ép im lặng. Trong chiếc ba lô mỏng, ổ cứng khẽ kêu cộp tiếng kim loại lạnh lẽo, song đêm nay nghe như chuông ngân báo hiệu. Trên mạng, hashtag thăng unlock thi trút vượt 100.000 chia sẻ. Báo điện tử đăng tin cơ quan chức năng thu giữ dữ liệu gốc vụ Thanh Hà. Một bình minh mới đang mở màn, nhưng đối với cậu bé 13 tuổi, nó đã mọc từ giờ phút cậu kéo dây thừng trèo tường, can đảm đối diện bóng đêm bằng tất cả niềm tin rằng sự thật, một khi bật sáng, sẽ không bao giờ bị tắt đi nữa. Gió sớm lùa mùi xi măng ẩm vào hành lang bệnh viện, quyện hương thuốc kháng sinh hắc nhẹ. Lê Minh Anh vẫn ngồi tựa tường trước phòng hồi sức nhi, mắt không rời cửa kính nơi Na ngủ dưới lồng oxy. Kim đồng hồ vừa nhích qua 7 giờ thì loa phát thanh nội viện bật bản tin ngắn. Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố quyết định tạm đình chỉ thi hành án đối với ông Nguyễn Văn Dũng, chuyển hồ sơ vụ Thanh Hà sang cơ quan điều tra độc lập để làm rõ dấu hiệu làm sai lệch chứng cứ. Âm thanh vang như tiếng chuông đồng rót thẳng vào lồng ngực cậu bé. Cả hành lang suýt xoa, nhưng Minh Anh chỉ khép mắt, để niềm vui nghẹn đặc. Bà Hồng chạy tới, tay vẫn nắm chai truyền của Na, ôm ghì con trai. Nước mắt người mẹ giỏ xuống vai áo rách, lần đầu tiên sau 5 năm, ánh mừng hiển hiện chứ không phải tuyệt vọng. Buổi chiều, Minh Anh và Phạm Minh Lan bước qua cổng Viện Kiểm sát Nhân dân, bậc thềm đá xám lấp lánh dưới nắng hanh đầu mùa. Trưởng phòng khởi tố ông Nguyễn Văn Chí đón họ bằng ánh nhìn dò xét, nhưng khi thấy bìa hồ sơ dày cùng ổ cứng niêm phong kèm biên bản giám định thép, ông khẽ gật, gọi chuyên viên vào lập thủ tục. Minh Lan trình bày rành rọt, từ sai lệch timestamp, vật liệu kém, vi phạm an toàn lao động, đến lời khai Lâm, 6 cẩu. Minh Anh ngồi bên, hai bàn tay đan nhau run nhẹ, tuy chỉ lắng nghe, cậu thu hết cử chỉ của người kiểm sát mỗi cái ngẩng đầu hay cau mày như đường kim khâu lại mảnh lưới công lý rách nát bấy lâu. Cuộc họp kéo dài 3 giờ. Khi họ bước ra, mái hiên tràn nắng dịu dịu. Minh Lan quay sang cậu. Chặng cuối sắp tới, nhưng em chuẩn bị tinh thần, Hoàng chưa chịu buông đâu. Quả nhiên, ngay ngày hôm sau, tòa chấp nhận cho Hoàng cá chê tại ngoại vì hợp tác điều tra, có địa chỉ cư trú rõ ràng. Tin ấy vọt lên cột nóng báo mạng kèm tít giật, đại gia xây dựng khẳng định chỉ là nạn nhân bị vu khống. Phía dưới, đội ngũ bình luận viên ẩn danh lập tức công kích thẳng danh dàn dựng livestream câu like. Minh Anh mở điện thoại đọc, bàn tay nổi gai ốc, nhưng biển hashtag thăng unlock thi trút vẫn đang cuộn sóng, mỗi phút trăm chia sẻ. Đủ để cậu giữ nhịp tim.
Hoàng xuất hiện ở cổng đồn lúc xế, áo sơ mi trắng ủi phẳng, mắt kính râm che quầng thâm chưa tan. Hắn nhìn ống kính báo chí, chỉ nói một câu, sự thật sẽ thắng, còn vụ cháy văn phòng luật cô Phạm tôi hoàn toàn không liên can. Lúc ấy, chưa ai hiểu vì sao hắn nhắc đến lửa. Tối 19 giờ, Minh Lan đang rà soát chứng từ bảo hiểm công trình thì điện thoại ré inh, chuông báo cháy cảm biến khói tại văn phòng nhỏ thuê chung cư Vạn Phát. Camera an ninh gửi clip, ngọn lửa lom lom từ cửa sổ tầng 6. Cô tái mặt, chộp túi hồ sơ, kéo Minh Anh phi xe máy phóng qua 3 quận. Khi tới nơi, xe cứu hỏa vừa hú còi từ xa, nhưng tầng 6 đã đỏ rực. Khói đen tuôn như nùi vải, mùi nhựa cháy nòng cổ. Trong két vẫn còn hợp đồng bảo hiểm gian dối. Minh Lan gào, lao về sảnh. Lính bảo vệ cản, cô gạt tay. Minh Anh không do dự, bám sát. Cầu thang khẩn cấp tối om, khói quất rát mắt. Cậu kéo khăn trùm mũi, bám lan can nóng hầm hấp, mỗi bậc rung như phổi công trình suy kiệt. Đến tầng 6, nhiệt phả giòn như lò gốm, cửa thép văn phòng vặn xoắn, ổ khóa nóng đỏ. Minh Lan cúi đập kít an toàn bằng xà beng lấy từ tủ phòng cháy chữa cháy, vai cô run nhưng nhịp gõ dứt khoát. Cuối cùng cửa bật. Bên trong, giấy tờ cháy lép nhép, trần thả rất từng mảng nhựa lửa. Két sắt góc phòng nhuộm thâm khói. Minh Anh lao tới, gạt tàn cho đen, vặn khóa cơ 6 số mật mã cô vừa dạy. Bàn phím kim loại bỏng rộp ra, nhưng cậu nghiến răng xoay, từng tách vang lên như mốc xích. Khóa mở cậu giật cửa, lửa liếm ngưỡng, hơ tay chộp bìa da nâu và hộp kim loại nhỏ. Ngay lúc ấy, trần nhà rít, thanh thép nứt toạc, tấm thạch cao rơi. Minh Lan hét, ngã xuống. Cậu ôm túi, lăn, vệt lửa quét qua lưng áo. Khói đặc kịt, tầm nhìn răm gang. Tiếng chuông sprinkler vang, vòi phun bật, nước xả táp táp, hơi nước bốc mịt. Hai người men theo tường ngập nước đen, mò ra hành lang. Thang khẩn cấp chìm khói, lửa đã chặn dưới. Minh Lan vồ cửa sổ kỹ thuật, gió thốc bụi lửa. Bên ngoài, giàn giáo bảo trì lửng lơ, cao khoảng 3 mét tới mái tầng 5. Nhảy được không? Minh Anh khàn khàn. Cô quấn băng ướt quanh khuỷu, ra hiệu. Em xuống trước. Cậu hít sâu, kẹp bìa ra, trèo qua khung, buông mình lên tấm ván giàn. Ván lún kẽo kẹt, nhưng chịu lực. Mình Lan theo sau. Ngay khi chân cô chạm ván, khung cửa kính nổ, luồng lửa phụt, táp tóc cô xém khét. Cô khựng, trượt gót. Minh Anh nhào tới chụp cổ tay, lửa rít sau gáy, hai cơ thể đung đưa trên khoảng không. Ván rung chuyển, đinh tóe tia lửa, nhưng cuối cùng họ giữ được thăng bằng, bò cật lực xuống giàn dưới, rồi cuống cuồng theo thang tạm tới mái tầng 5, nơi lính cứu hỏa đang vươn ống vòi. Khi chân vừa tới chỗ an toàn, nước ập trên đầu, chút cảm giác lạnh buốt dội tan rát bỏng. Minh Lan đổ gục, ho sặc khói. Minh Anh ôm bìa ra như ôm con chim nhỏ cháy xém. Cảnh tượng phía sau, phe ngói đỏ xám, cột khói táp trời, ánh đèn xe cứu hỏa loang ánh đỏ, khung tranh hỗn loạn, nhưng trong mắt cậu, đó chính là bằng chứng khỏi cho. Hồ sơ bảo hiểm bên trong chỉ ám khói sẫm góc, vẫn đọc được hợp đồng bảo hiểm công trình Thanh Hà, giá trị 80 tỷ đồng, điều khoản bồi thường bất cứ sự cố sập do nguyên nhân bất khả kháng. Bản phụ lục kèm ghi rõ, phía đầu tư cam kết dùng thép đạt chuẩn G350. Minh Lan run tay chỉ chữ ký gạch ngoáy của Hoàng và Phước. Minh Anh chụp từng trang, up load vào kho đám mây cùng dòng chú thích, tiền lời đổ bằng máu người. Báo đài sáng hôm sau tràn tin, hỏa hoạn hủy chứng cứ, nghi vấn bảo hiểm gian lận. Công chúng giận dữ. Trong khi đó, Hoàng họp báo vội, khăng khăng lửa do chập điện, hợp đồng giả mạo. Nhưng kỹ thuật viên phòng cháy chữa cháy công bố kết quả sơ bộ, dấu vết xăng ở khung cửa, bắt lửa từ ngoài, không phải chập nội bộ. Hoàng cầm nín trên bục họp, mồ hôi thấm cổ áo. 3 ngày kế, Minh Anh quay lại phòng thí nghiệm trường trung học cơ ở phòng cũ nơi thầy Hậu dạy vật lý rất quý cậu. Trên bàn, cậu bày 2 lói bê tông, một X143 kém, một đạt chuẩn M250 do thầy đặt mua. Máy nén thủy lực mini của câu lạc bộ STEM rù rù. Camera điện thoại livestream, số người xem lập kỷ lục. Cậu nói, giọng khan vì khói. Đây là minh chứng vật liệu dởm lấy mạng người và đẩy cha tôi vào tù. Máy nén ép, lõi X143 nứt ở 12 ampa, M25 không chịu tới 25 ampa vẫn chưa vỡ. Ống kính chụp cận từng mảnh vụn hạt cát lớn, đá tái chế. Bình luận bùng nổ, giết người vì lời lãi, khởi tố tội giết người hàng loạt. Báo điện tử streaming trực tiếp, kéo theo luật sư, kỹ sư xây dựng phân tích tại chỗ. Công luận dậy sóng.
Viện Kiểm sát Nhân dân triệu tập phiên đối chất gấp. Phòng họp lớn phả ánh đèn ngày mưa xám. Bên trái, Minh Lan, Minh Anh, Lâm, 6 cậu ngồi ghế trứng. Bên phải, Hoàng Cá Chê với 3 luật sư, mắt cáo kín. Phía sau, Phước mặc đồ tạm giam, cổ tay vẫn khóa nhựa cứng. Khi máy chiếu rọi clip bê tông vỡ, âm khô khốc dội tường, Hoàng chau mày. Nhưng tới lúc điều tra viên trình bày hợp đồng bảo hiểm ám khói, hắn bật dậy, gằn. Bản gốc mất, cái này bản in, không chứng minh được. Minh Anh đứng, rút hộp kim loại lấy USB thiết bị đen cháy viền, chứa bản scan hợp đồng lưu offline. Điều tra viên cắm, dữ liệu hiện. Tia vang cười bật trong mắt công tố. Hoàng ngồi sụp, môi tím tái. Phước cố trấn tĩnh, nhưng khi công tố viên đọc đoạn ghi âm trích từ loa phóng thanh câu chôn cả lũ, hắn bùn rùn. Đột nhiên hắn bật khóc, xin tạm dừng. Cả phòng nín thở. Hắn nhìn cha con Minh Anh, bờ môi co quắp. Tôi khai. Tôi và Hoàng ăn hoa hồng thép nhập lậu, sửa timestamp, dàn dựng dao đâm để nhận bồi thường bảo hiểm. Tôi biết anh Dũng vô tội. Tĩnh lặng nặng như lời phán. Minh Anh chôn chân, tim vỡ tiếng trống, không biết căm hận hay thương hại. Minh Lan chạm nhẹ cánh tay cậu, họ đã chạm mép công lý thực sự rồi. Tối hôm đó, trong buồng thăm gặp, Nguyễn Văn Dũng mặc áo tù sọc, nhưng phía sau là sĩ quan quản giáo đứng nghiêm, ánh nhìn nể trọng khác thường. Cha con nhìn nhau qua lớp kính. Minh Anh dí môi, suýt khóc. Ba ơi, người ta đình chỉ án rồi, sắp xử lại, ba sắp về. Ông Dũng mỉm, vầng mắt dầu tĩnh lặng. Ba đã nghe, con lớn quá, con trai. Ba tự hào. Bàn tay ông đặt lên kính, tay Minh Anh đè lên dấu tay cha, cảm hơi ấm dịu qua tấm thủy tinh. Ai đó bấm đồng hồ kết thúc, nhưng khoảnh khắc ấy đã ghi khắc cõi lòng cậu bé như dải bê tông thật không thể nhão nhoét. Sau nửa đêm, trong căn phòng trọ đã thay ổ khóa mới, Na ngủ ngoan, hơi thở đều trong ống khí rung. Bà Hồng rửa chậu thuốc, nhìn con trai và Minh Lan soạn hồ sơ mà khóc cười xen lẫn. Đèn bàn hắt vàng ấm, chiếu viên gạch X143 kê dưới laptop làm chặn giấy vật chứng giờ hóa ngọn đuốc lặng lẽ. Minh Anh dừng bút, tựa chán, những vết băng trên lưng vẫn bỏng nhắc cơn lửa. Nhưng trong tâm khảm, cậu thấy ngọn khác bùng cháy, ngọn lửa ý chí. Cậu đem hết nỗi giận, sợ, đau thành một dòng chữ in dày trên trang cuối hồ sơ. Công lý không phải món quà, đó là khoản nợ mà những người can đảm phải đến đòi. Ngẩng lên, cậu bắt gặp Minh Lan nhìn mình. Cô gỡ băng cá nhân trên má, vết sẹo mới xe làm khuôn mặt càng rắn rỏi. Cô bật cười khàn. Cả thành phố sắp theo dõi phiên tòa. Em sẵn sàng làm nhân chứng chưa? Cậu nhoẻn miệng, nét cười nở như trời rạng. Không còn ẩn danh nữa. Em sẽ đứng trên bục, kể từ phút đầu đến viên gạch cuối cùng. Ngoài kia, mưa bụi thôi rơi, phố xá ướt ánh đèn, phản chiếu ngàn chấm sáng. Minh Anh tin mình nghe được tiếng bước chân công lý không ồn ào, nhưng chắc chắn từng nhịp, tiến về phía ngày phán xử. Và ở lằn ranh hừng đông ấy, cậu nhận ra hành trình mình đi qua lửa, qua khói, qua dối trá, chỉ để đến một chân lý giản đơn. Sự thật có thể bị thiêu rụi, nhưng cho thông điệp sẽ bốc thành khói, bay khắp bầu trời, gieo nên mưa ánh sáng cho những ai dám ngẩng nhìn. Bình minh chưa kịp hong khô quảng trường tư pháp thì dòng người đã chảy về tòa án nhân dân thành phố. Đất đá lạo xạo dưới gót giày và tương tác điện thoại rộn ràng như ong vỡ tổ. Cửa gỗ lim khép hờ, ánh đèn trần vàng sẫm hắt ra bậc thềm ướt khiến không khí buổi xử tái thẩm vừa long trọng vừa nồng mùi hồi hộp. Lê Minh Anh đứng nép phía sau mẹ, cổ áo sơ mi trắng cứng hồ cọ vào vết cháy xém còn đau, tay giữ chặt cặp da chứa ổ cứng gốc, viên gạch X143 và chiếc đồng hồ gãy kim của cha. Tim cậu đập lạc nhịp khi tiếng loa vang gọi, nhân chứng Lê Minh Anh, chuẩn bị vào phòng xét xử. Phòng xử lớn như nhà hát cổ, trần vòm cao hun hút, tường gỗ chạy dọc làm âm thanh dày và ho khan vỡ vang hơn. Hàng ghế sau kín phóng viên, sinh viên luật, công nhân từ công trường cũ, cả đám game thủ đeo thẻ tên thăng ăn lóc thi trút. Trên hàng ghế bị cáo, Hoàng Đình Phú gã Hoàng Cá Chê ngồi giữa hai cảnh sát tư pháp, sơ mi trắng hôm họp báo giờ nhăn rúm, ve áo thấm mồ hôi. Phía dưới, Vũ Quang Phước mặc áo chạy kẻ, cổ tay còng mảnh nối dây thép mở. Cả hai đều cúi mặt, nhưng sống lưng run khác nhịp. Ghế nguyên đơn đặt bên trái. Phạm Minh Lan chỉnh cổ áo vest xanh đậm, vòng băng trên má đã tháo để lộ sẹo hồng mảnh, song đôi mắt sáng như thép tôi. Kế bên, bà Hồng siết tay con gái Na vừa hồi sức xong vẫn ôm gấu bông, còn Nguyễn Văn Dũng mặc thường phục màu ghi nhạt, hàng nút run vì tay vặn mãi chưa quen. Cánh cửa phòng khép,
Búa gỗ gõ 3 tiếng, chánh án cao tuổi tuyên bố, phiên tòa công khai, xét kháng nghị của Viện Kiểm sát đề nghị hủy bản án sơ thẩm, điều tra lại vụ án giết người công trường Thanh Hà. Luật sư công tố đứng trước, giọng vang rành rọt, đọc cáo trạng mới, tội danh giết người do vô ý chuyển thành vi phạm quy định xây dựng gây chết người, làm sai lệch hồ sơ vụ án, đổ tội cho người vô tội. Hoàng ngẩng đầu, khuôn mặt mũm mĩm co rúm, Phước nuốt khan, mắt quầng xanh. Khi hồ sơ dày nửa gang được chỉnh, Minh Anh nghe tiếng giấy xào xạc mà tưởng tiếng xiềng sắt rơi vỡ. Phạm Minh Lan bước lên, gót giày gõ sàn chắc nịch, giọng cô trầm mà vang. Cô thuật lại lộ trình điều tra dân sự, tìm USB gốc, khôi phục timestamp lệch, giám định thép, giải cứu hợp đồng bảo hiểm cháy. Từng mốc thời gian hiện lên màn hình LED sau lưng cô, gắn kèm ảnh chụp hiện trường, trích đoạn camera, đồ thị ép nén. Phóng viên cúi lia máy, ánh flash chớp lóe thành chuỗi sấm trong phòng kín. Chánh án mời nhân chứng đầu tiên, Nguyễn Văn Lâm, cựu nhân viên giám sát. Ông bước lên bục, tay run nhưng ánh mắt đã thôi cúi. Ông khai về đêm cúp điện, đồng hồ hệ thống lệch 11 phút, Phước yêu cầu ký khống. Lời khai ngắn, khàn nhưng mỗi chữ vang nặng. Hoàng nóng ruột gõ gõ ngón tay, Phước đảo mắt tìm lối thoát trên vách gỗ. Nhân chứng thứ hai, 6 cẩu, lưng còng, tóc muối tiêu, mang đôi dép nhựa lẹp kẹp. Ông đặt khuôn thép cong vào mẩu bê tông vỡ lên bàn. Câu chữ bình dân nhưng đủ mạch lạc, thép giòn, bê tông tái chế, ép quá tải là sập. Tôi cãi, rồi chứng kiến tảng bê tông rơi giết quản đốc. Anh Dũng khi ấy chạy tới nâng nạn nhân, không hề cầm dao. Dao xuất hiện sau. Tiếng xì xào nổ ra, chánh án gõ búa đòi trật tự. Khi loa gọi nhân chứng Lê Minh Anh, cậu bé 13 tuổi chợt thấy cả không gian co rút, tựa thở bằng lỗ kim tròn. Cậu hít một hơi, nhớ cha vỗ vai sáng sớm, còn cứ nói sự thật, những người tốt sẽ nghe. Bàn tay mẹ truyền hơi ấm, Minh Anh đặt chiếc đồng hồ gãy lên ngực áo rồi bước vào trung tâm chăm con mắt. Sân bục cao hơn người, ánh đèn led chiếu thẳng mặt khiến cậu nheo mắt, nhưng tiếng tim quy củ như nhịp mẹ chải tóc cho Na. Minh Lan trao cậu USB đen, viên gạch, ổ cứng. Công tố hỏi trước, vì sao cháu chắc video này chưa bị chỉnh sửa? Cậu bình tĩnh giải thích thuật toán checksum, những chuỗi số MD5 in chiếu khớp, cách đồng bộ 3 nền tảng phòng thao túng. Khán giả xì xào thằng nhỏ rành ghê. Cậu lại trình bày thí nghiệm nén bê tông trên livestream, máy chiếu phát đoạn lõi X143 vỡ bụp. Chánh án chăm chú, ghi gì đó vào sổ. Luật sư bên bị cáo đứng phản biện, cháu livestream, liệu có cắt ghép? Minh Anh đáp thẳng, giọng vỡ tuổi dậy nhưng rắn, toàn bộ stream lưu bản gốc trên server, tòa có thể yêu cầu công ty công nghệ cung cấp lock, khớp địa chỉ IP, thời gian, không thể sửa. Mồ hôi lấm tấm trên trán cậu nhưng lòng vững lạ. Phòng xử tĩnh đến căng khi chánh án cho chiếu đoạn camera nguyên gốc, lần đầu công khai, quản đốc Đỗ Quang Lợi đứng dưới sàn giàn giáo, chỉ tay kêu dừng đổ bê tông, thanh chống bật lò xo, khối bê tông trượt, rơi thẳng, tiếng ầm, bụi tung mù. Ông Lợi ngã, bóng Phước lao tới, miệng lắp bắp. Cửa sổ thời gian hiển 22 giờ 25 phút. Clip tiếp dãy hình mở Phước hoảng loạn, Hoàng chạy vào hét điều gì, rồi Phước kéo tay áo Dũng ở góc khuất, đảo anh vào khung hình với con dao sẽ được gài. Điều tra viên dừng đúng khung Phước cầm dao. Khắp phòng vang tiếng hít sâu ghê sợ. Chánh án quay sang bị cáo, Phước, anh giải thích. Phước cắn môi, môi bật máu, mắt lia sang Hoàng, sang hàng cảnh sát. Không còn đường. Hắn gục vai, giọng vỡ. Tôi nhận tiền Hoàng. Ông ta bảo dựng hiện trường thành án mạng, lấy bồi thường bảo hiểm. Tôi dùng dao trong hộp đổ, bôi máu nạn nhân, ép nhân viên ký giờ sai. Thế nhưng tôi không nghĩ thằng bé. Hắn sụp mặt lên bàn khóc. Hoàng đập bàn bật dậy gào, nó nói dối. Công trình của tôi đạt chuẩn, tôi bị hãm. Hắn dãy, cảnh sát ghì hai vai. Luật sư bào chữa đề nghị tạm dừng, chánh án bác, tiếp tục xét hỏi. Hoàng vùng vẫy, lòng trắng mắt đỏ quạch, nhưng búa gỗ gõ rắn như cái tát vào không trung. Mọi ánh camera chĩa vào áo hắn lấm mồ hôi. Công tố nện đòn quyết, trình hợp đồng bảo hiểm, báo cáo giải ngân 80 tỷ ngay 3 tuần sau tai nạn, dòng ký phê duyệt chữ ký Hoàng. Họ cũng chiếu clip Hoàng đe dọa Minh Lan tối trước vụ cháy, kèm kết quả giám định xăng trên khung cửa sổ. Ghế Hoàng rung, hắn lắp bắp van vì muốn thỏa thuận, nhưng quá trễ. Các luật sư đồng loạt từ chối bào chữa tiếp do thân chủ khai sai sự thật trước tòa. Hoàng sụp như cột thép giòn, lính tư pháp kề hai bên. Phía khán phòng, những mũ bảo hộ công nhân dơ cao lặng lẽ.
Đến lượt Nguyễn Văn Dũng bước lên bục. Ông đội nắng mưa đất sắt nên dáng lưng hơi còng, giọng trầm ấm. Ông không nói về oan ức, chỉ kể đêm ấy ông nghe tiếng nứt, lao vào kéo quản đốc, rồi bị húc ngã, choáng, tỉnh dậy ở đồn. Ông nhìn thẳng Hoàng, Phước, ánh mắt vừa buồn vừa tha thứ. Khán phòng im phăng, nhiều người lau mắt. Luật sư Minh Lan kết thúc phiên bào chữa bằng câu, công lý không phải bản án để thắng thua, mà là mái nhà đủ chắc cho hàng nghìn sinh mạng lao động tin cậy đứng dưới. Hôm nay chúng tôi không đòi trả thù, chỉ đòi trả lại móng nhà ấy. Cô cúi chào, sẹo trên má hồng lên như dấu son. Hội đồng vào nghị án. Đồng hồ trần chạy từng tách tiếng đủ nghe nhức óc. Minh Anh ngồi, tay vân về kim đồng hồ gãy. Trong đầu cậu dội lại hành trình, hẻm đá đêm mưa, cú tát, USB rơi, trốn sau kho, livestream, giàn giáo cháy. Những ký ức chạy như phim quay nhanh, nhưng dừng ở khung cảnh cha tự do bước qua cổng trại, ánh nắng quàng vai. Cửa phòng nghị án mở. 3 vị thẩm phán trở lại, gương mặt nghiêm nhưng ánh mắt ấm. Chánh án đứng, giọng đanh gọn. Tuyên, hủy toàn bộ bản án sơ thẩm, đình chỉ điều tra bị can Nguyễn Văn Dũng do không cấu thành tội phạm. Trả tự do lập tức. Bị cáo Hoàng Đình Phú phạm tội vi phạm quy định xây dựng, gian lận bảo hiểm, làm sai lệch hồ sơ vụ án, tổng hợp mức án 20 năm. Bị cáo Vũ Quang Phước, tội làm sai lệch hồ sơ, nhận hối lộ, mức án 18 năm. Lệnh kê biên toàn bộ tài sản liên quan, đền bù cho gia đình nạn nhân và công nhân bị thương. Búa gỗ dứt khoát, khoảnh khắc yên phắc rồi bùng nổ như sóng vỗ tay, tiếng khóc, tiếng reo. Cảnh sát tháo còng tạm cho Nguyễn Văn Dũng, ông đứng như không tin. Minh Anh òa khóc, lao tới, ôm chặt cha. Hai cha con quỳ giữa lối đi, nước mắt nóng thấm vai áo. Bà Hồng ôm Na chạy tới, thành một vòng tay lớn. Phạm Minh Lan đứng lùi, mắt long lanh, rồi khẽ cúi xuống nhặt viên gạch X143 rơi khỏi cặp, đặt vào tay ông Dũng. Vật chứng này thuộc gia đình bác, giữ để nhắc chúng ta trả giá cho sự thật bằng chính bàn tay mình. Ông Dũng siết viên gạch, nặng mà ấm. Ông nhìn Minh Lan, rồi con trai cậu bé không còn là nhặt ve chai mà là người kéo cả hệ thống bánh răng công lý vận hành. Ông nghẹn. Ba nợ con một tuổi thơ. Minh Anh lắc đầu, dầu môi cười giữa dòng nước mắt. Tuổi thơ con không mất, chỉ được rèn bằng thép thiệt. Trong sân tòa, nắng xiên qua rặng bằng lăng tím muộn, chiếu lên hàng chữ đồng công lý nhân đạo. Đám đông ùa ra như suối tràn. Phóng viên đưa mic, nhưng Minh Anh chỉ nói, chúng ta không thắng ai, chúng ta thắng nỗi sợ. Câu ấy được trích dẫn khắp mạng chiều hôm đó, tựa bìa bài báo, cậu bé 13 lay thức hệ thống. Chiều muộn, cả gia đình ghé cầu công trường cũ, nơi bê tông nứt đã được rào tôn làm chứng tích. Minh Anh đặt viên gạch X143 cạnh gốc phượng, tưới bên bằng chai nước nhỏ. Cậu không muốn nó vĩnh viễn ẩn dưới đất, nhưng sẽ bám rễ, để những tán xanh độ sau trùm lên lời cảnh tỉnh. Gió thổi bụi phượng hồng rực, tiếng ve rền như miếng nhạc kết. Đêm, trọ nghèo hẻm đá sáng trăng dịu. Cha con trải chiếu dưới mái tôn, nghe mưa giọt lách tách còn sót lại. Na ngủ ngoan, bà Hồng gói bánh xôi đỗ xanh, thơm nức. Minh Lan ở lại, quàng tấm chăn mỏng, viết những dòng đầu cho văn phòng luật ánh sáng. Bên cạnh, Minh Anh mở máy, dựng clip hành trình của viên gạch làm tư liệu giáo dục trên kênh game. Cậu gõ vào phần giới thiệu, công lý là trò chơi đồng đội lớn nhất, chỉ khi ai cũng online thì boss bóng tối mới sụp. Ngoài sân, bóng đèn vàng hắt xuống ngạch cửa, dọi đồng hồ gãy kim treo lên vách. Kim vẫn dừng ở 22 giờ 14 phút giờ giả, nhưng trong tim họ, thời gian đã trôi đến ngày thật, nơi mọi vòng quay đều chỉnh đúng. Và tiếng mưa lẫn tiếng thở, tiếng bàn phím, tiếng xào xạc giấy tờ hiền hòa hòa cùng một điệp khúc. Dù gió có thổi tắt ngọn nến này, sẽ có hàng trăm bàn tay khác châm lửa, vì ánh sáng đã tìm được lối đi.